Video này sẽ hướng dẫn anh chị thêm, chỉnh sửa, xóa các loại thuế. Đầu tiên, anh chị vào mục quản lý, chọn thuế. Giao diện sẽ hiển thị danh sách thuế, để thêm thuế mới, bấm chọn dấu cộng. Sau đó, anh chị điền các thông tin gồm tên thuế và giá trị thuế. Lưu ý, có thể thêm hoặc không thêm tên thuế. Sau khi hoàn thiện thông tin, bấm lưu. Sau khi thêm, thuế sẽ tự động được kích hoạt. Để vô hiệu hóa thuế, bấm vào nút tùy chọn đến khi nút chuyển sang màu xám. Anh chị có thể đặt thuế làm mặc định bằng cách bấm vào biểu tượng cây bút tương ứng với loại thuế đó, bấm chọn đặt làm mặc định. Thuế mặc định sẽ được áp dụng trong tất cả các hóa đơn. Lưu ý, thuế mặc định sẽ không thể xóa. Để chỉnh sửa thuế, anh chị cũng bấm vào biểu tượng cây bút, chọn chỉnh sửa thuế. Sau khi chỉnh sửa, bấm lưu để lưu lại thay đổi. Để xóa thuế cũng bấm vào cây bút, chọn xóa thuế.